Ngựa vằn đó hả? Lê Anh nói ngựa vằn đó hả? Lê Anh nói chuyện với ngựa vằn hay là nói chuyện với các bạn gấu đây? Các bạn gấu nè. Lê Anh nói chuyện với ngựa vằn hay bạn gấu đây? Nói mẹ nghe coi. Lê Anh nói chuyện với ngựa vằn hay là nói chuyện với các bạn gấu vậy? Hả? Con nói chuyện với ai? Con đang nói chuyện với ngựa vằn hả? Với bạn ngựa vằn phải không? Ồ, Lê Anh dãy dữ quá Lê Anh ơi. Lê Anh đạp mạnh quá Lê Anh ơi. Đạp mạnh đạp khỏe quá Lê Anh ơi. Lê Anh đạp mạnh đạp khỏe sao đâu? Đạp coi. Đạp cho mẹ xem nào. Đạp mạnh lên. Lê Anh đạp mạnh đạp khỏe cho mẹ xem nào. Ôi, đây anh coi đi, trên đó có con gì? Có bạn sư tử nè. Đó, bạn gấu nè, bạn voi nè. Sư tử, gấu, voi, ngựa vằn nè. Đó, thích chưa? Có nhiều màu cho Lê Anh nhìn đó, cho Lê Anh thích đó. Anh dậy dữ quá Lê Anh ơi. Lê Anh đạp mạnh gì hả? Sao ơi, Lê Anh đạp mạnh gì hả? Phun môi nữa. Chu môi nữa. Chu môi phun nước miếng hả? Lê Anh đạp mạnh vậy hả? Phải anh? Con đạp mạnh dữ vậy hả? Ai mà đạp mạnh có gì? Ai mà đạp mạnh khỏe quá vậy? Đạp mạnh đạp khỏe vậy? Hả? Lê Anh phải không? Lê Anh của mẹ Hằng đó. Lê Anh đạp mạnh lắm nè. Mẹ Hằng ơi, Lê Anh đang nhìn các bạn sư tử nè, bạn ngựa vằn nè, bạn mèo nè, cả con voi nữa, con voi ở bản Đôn nữa. Ôi trời ơi, Lê Anh thích kìa. Lê Anh khoái quá kìa. Lê Anh khoái quá, Lê Anh dạy vậy hả?